VietJack, giải bài tập full môn, soạn văn hay nhất, học livestream miễn phí, tương tác trực tiếp với giáo viên hàng đầu. Vào thư viện app, tải ngay app VietJack. Hello everyone and welcome back to the night of English 8. In this lesson today, we continue with the topic natural disaster and we study the part skill 2. Chào mừng các em đã quay trở lại với tiết 9 của tiếng Anh 8. Trong bài học ngày hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục học với chủ đề Natural Disaster là thảm họa thiên nhiên và chúng ta sẽ cùng học phần Skill 2 nhé. Let's see the task 1. In this task, you're going to practice listening. You listen and correct the statement. Và trong nhiệm vụ đầu tiên này, các em sẽ cùng thực hành kỹ năng nghe. Khi mà chúng ta nghe xong rồi thì các em phải nghe thật là kỹ. Để làm gì ạ? Để chúng ta sẽ cùng sửa những nội dung mà bị sai trong các câu từ 1 đến 5 ở đây. Let's read the sentence from 1 to 5. Bây giờ hãy cùng đọc các câu từ 1 đến 5 nhé. A typhoon hit Nghệ An province early this morning. Một cơn bão đã đổ bộ vào tỉnh Nghệ An sáng nay sớm. Number 2, only a few people were seriously injured in the storm. Chỉ có một ít người là bị thương ở trong cái cơn bão này thôi. Number 3, there wasn't any damage to the property in Cửa Lò, a coastal town in Nghệ An. Không hề có thiệt hại gì đối với mặt vật chất ở tỉnh Cửa Lò, ở thị trấn Cửa Lò. Đó là một thị trấn ven biển của Nghệ An. Number 4, the storm had not weakened when rescue workers arrived in the area. Cơn bão này đã không yếu đi khi mà đội cứu hộ tới khu vực này. Number 5, according to the weather bureau, the area will be rain-free over the next few days. Và theo như trung tâm báo thời tiết thì nói rằng là cái khu vực này sẽ không hề có mưa trong một vài ngày tới. That is the information that you can read from the statement number 1 to 5. Let's listen again to check what is the wrong information that you need to change. Và nội dung với những cái câu từ 1 đến 5 vừa rồi sẽ chứa những cái nội dung bị sai. Nhiệm vụ các em là hãy nghe thật kỹ và phát hiện ra đâu là lỗi sai, đồng thời sửa lại chúng sao cho trở thành một câu đúng với nội dung mà chúng ta nghe được nhé. Please listen carefully. Hãy cùng lắng nghe thật kỹ nào. Unit 1, page 13. Skills 2. Activity 1. Describe what you see in each picture. Do you know what places they are? Listen and check your answers. I love history, so my place of interest is Vietnam National Museum of History. There's an extensive collection of artifacts tracing Vietnam's history. They're arranged chronologically from primitive life to modern times. It's also near Hoan Kiem Lake and the Old Quarter, so you can spend time looking around and exploring Vietnamese culture. I'm fascinated by traditional handicrafts. At weekends, I usually go to Bac Chang, a pottery village not far from Hanoi Center. My friends' relatives live there and they own a workshop. Every time I go there, they teach me how to make things, such as pots, vases or bowls. I'm learning to paint on ceramics now. Hanoi Botanical Garden is the place I like. There are lots of trees from different countries, a lake and a small hill. I usually climb up the hill and read books at the top because there's a large lawn. After that, I go down and feed the pigeons. Sometimes I just sit on the bench watching people dancing or playing sports. It's a nice place for those who love nature and quietness. Now, let's check the answer together to see how many correct answers you got. Bây giờ hãy cùng kiểm tra đáp án với cô xem rằng chúng ta đã nghe và trả lời những câu hỏi này đúng chưa bằng việc là sửa những thông tin nào sao cho đúng nhất. Let's see number 1. A typhoon hit Nghệ An province early this morning. Sáng sớm nay thì đã có một cơn bão đổ bộ vào tỉnh Nghệ An. So, the wrong information is this morning. Và thông tin sai đây chính là sáng nay đúng không ạ? The right information is last night, it's not this morning. Ở đây chúng ta phải nhớ thông tin chính là tối hôm qua nhé, chứ không phải là sáng nay. Next, number 2. Number 2. Is it only a few? Ở câu số 2 thì có phải là chỉ có một ít người không?
So when you listen, you can see that they say not only a few but dozens of people. Ở đây thì trong bài nghe thì các em đã nghe thấy rằng là không hề có chuyện là chỉ một ít người bị thương đâu, mà sẽ là rất là nhiều, và chúng ta dùng cụm a dozens of people, hàng tá người bị thương, đúng không ạ? Next is number 3. There wasn't any damage to the property in Cửa Lò, a coastal town in Nghệ An. Không hề có thiệt hại gì về vật chất ở Cửa Lò, một thị trấn ven biển của Nghệ An. So, you see, here, there wasn't any. Có phải là không hề có một thiệt hại gì không? No, it's not. Và rõ ràng là không rồi ạ. There was extensive damage to the property in Cửa Lò, a coastal town in Nghệ An. Và cụm từ chính xác mà chúng ta nghe được đó chính là extensive damage. Có những thiệt hại rất là lớn đối với tài sản cho những người dân ở Cửa Lò, một thị trấn ven biển của Nghệ An. Next is number 4. The storm had not weakened when the rescue worker arrived in the area. So, had not. Ở đây chúng ta thấy là cái thông tin mà bị sai ấy, đó chính là cơn bão này đã không yếu đi khi mà đội cứu hộ tới với khu vực này. Trên thực tế là cơn bão đã yếu đi rồi, đúng không ạ? Chúng ta có thể nghe thấy từ already trong bài nghe của mình. The storm had already weakened when rescue workers arrived in the area. Những người lính cứu hộ khi mà trở tới nơi này thì cơn bão đã yếu đi rồi. And now it's number 5. According to the weather bureau, the area will be rain free. Oh, it's not rain free. Và rõ ràng là thông tin chúng ta nghe được không phải là không có mưa đâu, mà là có mưa đấy. And the sentence you can hear is a heavy rain will continue. Mà cái câu mà chúng ta nghe được sẽ là cơn mưa nặng hạt sẽ tiếp tục, đúng không ạ? Trong vòng vài ngày tới. Heavy rain will continue over the next few days. So how many correct answers you got? Let's count. Bây giờ các em thử đếm xem là chúng ta đã thực hiện được bao nhiêu câu đúng với cái phần nghe chính xác, và đặc biệt là chúng ta phải xác định được từ nào, thông tin nào bị sai để sửa sao cho đúng với nội dung mà chúng ta nghe được nhé. And to let you make sure that you listen correctly, let's listen again and you're going to do the task 2. Complete the data chart. Với cái việc mà để giúp chúng ta nghe rõ hơn, nghe chính xác hơn, thì các em sẽ thực hiện thêm một nhiệm vụ nữa, đó là nhiệm vụ số 2 này. Các em sẽ cùng hoàn thành nội dung còn thiếu và các chỗ trống từ 1 đến 6 mà trong cái bài thông tin này, và chúng ta sẽ cùng nghe lại và để điền vào đó nhé. Before you listen, let's take a look. Trước khi các em nghe thì nghe lại thì chúng ta sẽ cùng nhìn vào nội dung thông tin mà chúng ta cần phải điền nhé. Number 1 is a type of natural disaster. Và thông tin đầu tiên đó là loại thảm họa thiên nhiên này là gì đây? It is a typhoon, đó chính là cơn bão nhiệt đới, đúng không ạ? Number 2, what is this disaster? Vậy thảm họa này là gì? A powerful storm with severe and heavy rain. Một cơn bão rất là mạnh với một cái gì đấy ạ? Một cái gì đó rất là severe, đó là nghiêm trọng. Tính từ severe là nghiêm trọng. Và những cơn mưa nặng hạt, vậy chúng ta cần phải điền một cái danh từ vào đây để miêu tả xem là một cái việc gì đó rất là mạnh mẽ hoặc là nặng nề đây. Number 3, when and where did the disaster occur? Và thảm họa này xảy ra khi nào và ở đâu? At about 11 p.m. in Nghệ An province, khoảng 11 giờ tối ở tỉnh Nghệ An. Number 4, what are the effects of this disaster? Và những cái ảnh hưởng của thảm họa này gây ra là gì ạ? Dozens of people were seriously injured. Hàng tá người là bị thương nặng này. Hundreds of others became, number 2. Và hàng trăm người khác thì trở nên như thế nào? Chúng ta sẽ phải tìm một cái tính từ để miêu tả xem cái việc mà một số người thì đã bị thương rất là nặng, còn những người khác thì trở nên như thế nào ạ? Number 3, extensive was caused to property, including homes and businesses. Và những cái gì đã được gây ra, tổn thất được gây ra cho những tài sản này, hay là gồm có nhà cửa và việc kinh doanh của họ nữa. Heavy rain is expected to continue. Ở đây là gì ạ? Những cơn mưa nặng hạt được kỳ vọng là sẽ tiếp tục xảy ra. And number 4, warnings have been issued. Và câu số 4, những cái warnings ở đây là những cảnh báo đã được đưa ra. Issued là được cấp phát, ban hành, đúng không ạ? Number 5, what has been done to help the victims of the disaster? Và điều gì đã được thực hiện để hỗ trợ, giúp đỡ những cái nạn nhân của cái thảm họa này? Rescue workers have freed the people trapped in the collapsed or damaged homes. Những cái người công nhân cứu hộ, những cái người cứu hộ cứu nạn này, họ đã
giải thoát cho những người bị kẹt ở trong những cái ngôi nhà đổ sập hoặc là bị phá hủy. Rescue workers are clearing after number 5. Ở đây thì những cái người cứu hộ, nhân viên cứu hộ đang dọn sạch cái gì ạ? Number 5 chúng ta sẽ phải tìm một danh từ nào đó. Next, rescue equipment as well as food, medical supplies have already been sent there. Và những cái thiết bị để cứu hộ này, hay là đồ ăn và những cái nguồn cung cấp về thuốc thang cũng đã được chuyển đến nơi này. People left homeless because have been taken to safe areas. Những người mà bị homeless, tức là bị mất nhà cửa đấy, vô gia cư đấy, thì họ đã được dẫn đến những cái nơi an toàn. Next, temporary sets will be built to house them. Và những cái gì tạm thời ạ? Temporary nghĩa là tạm thời, sẽ được xây dựng để có thể là trở thành nhà cho những cái người mà bị mất nhà cửa đó. So now you listen again and fill in the blanks from number 1 to 6. Và với cái nội dung mà cô đã hỗ trợ về thông tin như vừa rồi, các em hãy cùng lắng nghe lại thật là kỹ và lắng nghe để chọn được cái từ mà chúng ta thấy cần thiết điền vào các chỗ trống từ 1 đến 6 nhé. After that, you can check the answer with me. Sau đó, cô mời cả lớp các em cùng chữa bài với cô. So have you finished listening? Các em đã hoàn thành phần nghe của mình chưa? Let's check the answer together. Hãy cùng kiểm tra đáp án với cô nào. Number 1, here, a powerful storm with severe winds and heavy rain. Ở đây chúng ta thấy rằng là những cơn bão cơn bão rất là mạnh mẽ này, nó có những cái cơn gió rất là nguy hiểm và cả những cơn mưa nặng hạt nữa. Ở đây từ severe là nguy hiểm hoặc là nghiêm trọng đấy. Next is number 2. Hundreds of others became homeless. Homeless is an adjective. Ở đây homeless là một tính từ để miêu tả tình trạng mất nhà cửa, đúng không nào? Hàng trăm người khác thì bị trở nên mất nhà cửa. Number 3, extensive damage was caused to the property. Ở đây chúng ta phải dùng danh từ damage, đó là những tổn hại lớn nhất đã được gây ra bởi cái thảm họa này, gồm có những cái thảm họa về tài sản liên quan đến nhà cửa hay là kinh doanh. Next is number 4. Heavy rain is expected to continue and flood warnings have been issued. Ở đây thì chúng ta thấy là số 4 chúng ta phải điền từ flood, vì sao ạ? Những cơn mưa nặng hạt lại tiếp tục diễn ra. Họ đã dự báo như vậy và những cái cảnh báo đưa ra về thảm họa lụt lội hoặc là ngập lụt đã được đưa ra bởi chính quyền địa phương. Flood là lụt lội. Next is number 5. Rescue workers are clearing after debris. Ở đây thì cái danh từ mà chúng ta cần điền là chính là đống đổ nát, debris. Những nhân viên cứu hộ đang dọn sạch cái đống đổ nát này. And the last one, number 6, temporary accommodation will be built to house them. Ở đây chúng ta thấy danh từ accommodation là nơi trú ẩn hoặc là nơi sinh sống tạm thời, đúng không? Sẽ được xây dựng để làm nhà cho những cái người mà bị mất nhà cửa trong cái thảm họa vừa rồi. So number 6, we use accommodation. Và từ cuối cùng đó là từ accommodation đã hoàn thành giúp các em nội dung của bài mà chúng ta vừa mới nghe được. Now, let's see what we do now. You're gonna practice writing. Và kỹ năng vừa rồi chúng ta đã luyện tập kỹ năng nghe. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng thực hành kỹ năng viết nhé. Let's take a look at the question here. Have you or one of your family members experienced a natural disaster? Please make note about it. Và bây giờ thì chúng ta sẽ lại phải chia sẻ xem rằng là chúng ta hay là những thành viên trong gia đình của chúng ta có trải qua những cái thảm họa thiên nhiên nào chưa, và có thể điền những thông tin ngắn gọn ở trong cái bảng câu hỏi này. Và nếu như mà câu trả lời là chưa thì thật là may mắn cho chúng ta, vì chúng ta vẫn được an toàn, đúng không nào? Các em nếu như chúng ta chưa trải qua những cái thảm họa thiên nhiên nào thì rõ ràng là chúng ta cũng có thể đọc về đó này, hoặc là chúng ta đã xem những cái tin tức thời sự, đọc những cái nội dung phim liên quan đến những thảm họa này. Các em hoàn toàn có thể thực hành tiếng Anh bằng cách là chúng ta sẽ tưởng tượng và nhớ lại những cái nội dung đó để điền thông tin vào đây, thì thực hành một chút và về cái kỹ năng viết tiếng Anh của mình, được không nào? Let's see, what is the question here? Number 1, you need to write the type of natural disaster here. Đầu tiên là chúng ta phải biết được đấy là loại hình nào trong các thảm họa thiên nhiên. Next, what is this disaster? Và miêu tả kỹ hơn thảm họa thiên nhiên đó như thế nào. Next is when and where did the disaster occur? Ở đây động từ occur tương đương với động từ happen là xảy ra.
khi nào hoặc nơi nào mà thảm họa thiên nhiên này đã xảy ra ở đó. Number 4, what are the effects of this disaster? Và những cái tác hại, những cái ảnh hưởng của cái thảm họa này gây ra là gì? And what has been done to help the victims of the disaster? Và khi mà chúng ta tìm hiểu hoặc là trải qua những cái thảm họa thiên nhiên đó thì những cái hành động nào đã được thực hiện để có thể hỗ trợ những cái nạn nhân của cái thảm họa này? And you're gonna make the notes here. Let's see my example here. The type of the natural disaster drought. Luckily, I haven't experienced it, but I just read a lot about it on newspaper, so I make a note here. Và thật là may mắn cho cô là cô chưa phải trải qua thảm họa thiên nhiên này, đó là thảm họa drought, hạn hán. Tuy nhiên là cô đã đọc về nó rất là nhiều, vì vậy mà cô đã viết ở trên đây. Các em cũng có thể thực hiện tương tự nhé. Drought is a type of the natural disaster, hạn hán ạ. What is this disaster? There had been no rain for 6 months and the temperature was over 40 degrees Celsius. Và thảm họa thiên nhiên này là gì? Không hề có mưa trong vòng 6 tháng và nhiệt độ lên hơn 40 độ C. Where and when, right? Ở thời điểm nào đấy ạ? In early 2013, vào đầu năm 2013, in Long An Province, ở tỉnh Long An, đã bị hạn hán rất là nặng. What are the effects of the disaster? Và cái ảnh hưởng của nó gây ra là gì ạ? Trees and animals die for lack of water. Cây cối và con vật thì đã chết bởi vì thiếu nước này. The soil was broken. Đất thì bị khô hạn và bị hư hại rất là nhiều. People didn't have enough water for daily activities. Và cả con người nữa cũng không hề có nước để cho những cái sinh hoạt, những cái hoạt động sản xuất kinh doanh hàng ngày. What has been done to help the victims of the disaster? Và điều gì đã được thực hiện để giúp đỡ nạn nhân ạ? Let's see. Rescue workers brought water tanks to the villagers. Những cái nhân viên cứu hộ, họ đã mang nước, những cái bình nước, thùng nước tới cho những người dân làng để có thể có nước sinh hoạt. And people should limit their activities by day. Và mọi người thì phải hạn chế những cái sinh hoạt hàng ngày của họ, ngày qua ngày. Cũng nào, và trải qua những cái thảm họa thiên nhiên như vậy thì chỉ có cái tinh thần hỗ trợ nhau thôi thì sẽ giúp chúng ta vượt qua được những thảm họa này. And this is the way I make notes here. Ở đây thì các em thấy là đó là cái cách mà cô đã take notes ạ. Những cái câu ngắn này, hoặc là những danh từ, hoặc là những cụm từ chỉ thời gian, cụm từ chỉ địa điểm là những cái cách mà chúng ta có thể make note, take note thật là nhanh, đưa ra những cái thông tin để trả lời cho những câu hỏi ở đây. And now we're gonna use a note to write a news report. Bây giờ chúng ta sẽ phải thực hiện một nhiệm vụ rất là thú vị. Đó là các em sẽ được viết một cái bài báo, tin tức, giới thiệu về cái thông tin, một cái thảm họa mà chúng ta đã trải qua hoặc là đã tìm hiểu được. Chúng ta sẽ cùng xem một ví dụ của cô nhé. A severe drought series affected a large area in Long An Province in early 2013. Một cơn hạn hán rất là nặng nề, nghiêm trọng đã có một cái ảnh hưởng rất là lớn tới một vùng đất rất là lớn ở tỉnh Long An vào đầu năm 2013. There had been no rain for 6 months and the temperature reached over 40 degrees Celsius. Không hề có mưa trong vòng 6 tháng và nhiệt độ đã đạt quá 40 độ C. The drought has serious consequences. Và cái cơn hạn hán này, trận hạn hán này, nó có những cái hậu quả rất là nghiêm trọng. In drought areas, the trees and animals died gradually for lack of water. Cây cối và động vật đã chết bởi vì thiếu nước ở những khu vực hạn hán nặng này. The people in the affected areas didn't have enough water for their daily activities. Và những con người ở cái khu vực bị ảnh hưởng đã không hề có đủ nước cho sinh hoạt hàng ngày. To save the desperate situation, hundreds of rescue workers were sent to the drought areas. Để hỗ trợ cái tình huống rất là nghiêm trọng này thì hàng trăm nhân viên cứu hộ đã được cử tới cái khu vực bị hạn hán. They brought water tanks to help the thirsty villagers. Họ đã mang những cái bình nước đến để cứu trợ cho những con người dân nơi đây đang rất là khát nước. Moreover, the villagers were advised to limit their outside activities by day. Và thêm nữa là những người dân làng đã được đưa ra một lời khuyên là hãy hạn chế các hoạt động ngoài trời vào ban ngày, đúng không nào? Hãy hạn chế ra ngoài. It was expected that the situation would improve soon.
và người ta dự đoán rằng tình huống này hay là cái sự kiện này sẽ được cải thiện sớm thôi. So that is a news report. Và với cái news report này, với một cái bài báo về cái thông tin này, tin tức này, thì các em đã thấy rằng là chúng ta sẽ viết với cái thì quá khứ, bởi vì sự kiện đã xảy ra rồi. Đó là cái lưu ý của cô khi mà các em viết bài viết này nhé. And that brings me to the end of the lesson today. I would like to say thank you and see you in the next video. Và phần vừa rồi cũng đã giúp cô kết thúc bài học tại đây. Hẹn gặp lại các em trong video tiếp theo nhé. Goodbye, see you. Khóa học VietJack, sự lựa chọn của hàng triệu phụ huynh và học sinh. Trải nghiệm ngay khóa học của VietJack.